Em Thanh nói gì về em Thanh ở đây nào? Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ triển lãm đồ sâu ngày được 3 hãng âm thanh. Không phải đây. Mình lỡ nói hết đi mày. Đây. Nói tiếp đi. Theo đánh giá của chuyên môn của một chuyên gia âm thanh thì bây giờ là nghe Adimax. Rồi quay cái la Adimax nè. Tiếng tông người ta. Rồi ok, Adimax rồi. Sao nữa? Đây Pro Show 2017. Rồi chuyên gia âm thanh Nguyễn Thanh Vương có nhận xét gì về ngày hôm nay? Thì chỉ đi để mình trải nghiệm thôi chứ mình không có độ sâu được, mình không có dám nhận xét như ai kia. Rồi. Vậy là chỉ có chuyên gia âm thanh Phạm Văn Nam mới là có đủ độ sâu để nhận xét được âm thanh ở đây. Rồi cảm ơn anh Phạm Văn Nam nhé. Rồi không có gì, xin chào tất cả các bạn và có tạm gì hẹn gặp lại vào ngày gần nhất. Rồi cảm ơn và hẹn gặp lại anh nhé.